cầm tôm mà nói à. Đó, vô. Thảy chài xuống giặt cái cho nó sạch. Mày thấy là nó thiệt mày không thích đó. Đủ mẹ bắt cũng được khỏi ai đó. Rồi quăng. Dính không? Kéo đụng nó còn hơn chạy tàu nữa mà. Tôm hết rồi. Ủa đang sổ cống mà. Sổ gì nó ra hết, không ta có chặn lưới không? Trời ơi, tưởng không chặn lưới mà sao hồi bác. Nè đây còng nè. Nè đây con nè anh. Vô hang cũng được luôn nè, anh đạp rồi. Trời, dữ ta. Hang này có rồi. Trời, xích trên này nè, cũng đâu có cá chạy ngờ ngờ trên này nè. Được con nào không? Con không? Thả đi dụ nó nhỏ xíu. Không sao. Sao đâu? Khó chịu quá. Mày nói nó bắt nha. Chạy vô á chứ dễ ăn đâu. Xích đây nè, quăng đây nè. Nó không có kiểu tao bỏ chứ không. Dạ. Nhỏ. Thấy tao chưa? Vậy. Lên đụng vào luôn. Đó. Rồi Vũ bắt em đi. Vũ đi, trời ơi anh kêu em nữa. Má thầu lưng. Còn đây con nào? Nó thả. Cá đối nè. Thả bớt. Còn lớn nữa. Cái này tính lên về ăn 5 con trở lên. Cá đối mà, con nào thoát được chạy thôi chứ gì đâu.
Xách miếng chài đi rượt á, lội cá đối này nè. Thấy chỗ nào quăng chỗ đó à. Vũ ra đi, vũ đất ra hết đi. Sai nữa. Vũ tại vũ không hồi. Tại vũ hết nổi rồi. Bắt đất chi. Cái này bình thường nữa gì đâu. Thả đi. Nhỏ không à. Rồi, cái này nhiều à. Ba con, 4 con. Con này nhỏ quá, thả lại. Lên trên á, ở đây không còn đại nữa. Trời ơi, luôn ta lên trên ta chạy ô trên một đống nè. Chỉ có một con hai con gỡ công cực. Lên trên á.